Em Linh xin chào cô chú anh chị. Hôm nay em Linh sẽ nấu xôi gấc nha. Đang nấu món Hoa sao lại có xôi gấc? Lỗi video hay sao anh chị? Không phải nha, em Linh là người Hoa, sống ở Việt Nam nên sự lựa chọn món ăn cho mâm cơm Tết cũng sẽ đa dạng hơn. Em Linh sẽ ưu tiên chọn món ăn có tính đa dụng nhiều hơn. Xôi gấc ngon bổ dưỡng, rất giàu vitamin A, dùng cúng ông Táo cũng được, cúng tất niên cũng được, ăn cơm đầu năm cũng được luôn. Đỏ mà, đỏ nhiều may mắn nhiều. Hôm nay em Linh chia sẻ cùng mọi người cách nấu xôi gấc dẻo mềm. Ở đây em Linh đã có sẵn nửa ký nếp ở đây, thì hôm nay em Linh sẽ lựa nếp cái hoa vàng. Nếp cái hoa vàng thì hạt tròn, to, nấu xôi thì dẻo mềm và xốp hơn. Tùy điều kiện mỗi gia đình thì mình sẽ chọn cho gia đình mình loại nếp đó nha. 100g đậu xanh. Nếp và đậu xanh này thì mình sẽ ngâm tầm 5 đến 6 tiếng. Mình sẽ vò cho sạch đi rồi mình mới ngâm nha. Tiếp theo là 300ml nước cốt dừa, một ít lá dứa. Và đây là 1 kg 2 gấc bắc. Em Linh thì thích dùng gấc bắc hơn. Mình lựa chọn gấc bắc như thế nào? Thì ở đây là cuống nhọn, dai thì tù, vỏ bên ngoài thì dày. Mình sẽ lựa những cái quả nó màu nó đỏ đậm như thế này, bóp vô thì mềm chín nha. Mình đừng có lựa quả xanh quá thì gấc ở bên trong nó chưa chín đâu. Ruột bên trong bổ ra thì sẽ đỏ hơn và cái cơm gấc nó sẽ dày hơn. Nên là khi nấu sôi màu của nó sẽ đẹp hơn nha cô chú anh chị. Còn với gấc nam á, cuống của nó sẽ tròn đều, gai nhọn, vỏ mỏng, nhưng mà cơm bên trong thì không được dày và màu cũng không được đỏ bằng gấc bắc. Bây giờ thì mình sẽ đi bổ gấc ha. Mình sẽ làm nước trộn sôi trước. Ở đây thì mình sẽ chuẩn bị một cái thố như thế này để mình cắt gấc và bỏ gấc vào trong. Rồi bây giờ thì mình sẽ bổ gấc ra. 1 kg 2 gấc này là mình sẽ nấu được cho 1 kg nếp với mọi người. Ở đây thì em Linh hôm nay chỉ nấu nửa ký thôi. Gấc nó đỏ au như thế này luôn, nó đỏ càng sậm thì màu sôi của mình nó lên càng đẹp nha. Rồi bây giờ thì mình sẽ múc hạt gấc này vào trong thố. Nếu như mà gấc mình không xài hết á, thì mình có thể để một nửa lại, mình bỏ vào ngăn đông tủ lạnh á, lần sau mình nấu tiếp vẫn được luôn. Mình có thể lấy một ít cái cơm này cũng được luôn để vét hết cái gấc này ra. Đây thì mình sẽ sử dụng 150g cơm gấc thôi. Hôm nay thì mình sẽ không dùng rượu mà mình sẽ dùng dầu ăn để mình vái cái cơm gấc này ra. Thì mình sẽ cho vào đây một muỗng canh dầu ăn. Gấc thì sẽ tan trong dầu nên là mình sẽ sử dụng dầu ăn. Rồi mình sẽ cho vào đây một muỗng canh. Rồi sau đó thì mình sẽ bóp lấy phần cơm. Gấc thì mình đã lấy màu ra như thế này là được. Đây thì mình sẽ dùng 150g cơm gấc này thôi. Nếu như mọi người thích đỏ hơn thì mình có thể tăng lên 200 nha. Nhưng mà ở đây với nửa ký nếp thì 150g gấc là đủ rồi. Với 150g gấc này, mình sẽ cho vào đây 1/2 muỗng cà phê muối, 125g đường. Nếu như nhà nào không thích ăn ngọt thì mình có thể gia giảm cái lượng đường này xuống ha. Em Linh sẽ cho vào đây 200ml nước cốt dừa. Sau đó trộn đều lên. Nếu như mọi người có máy xay sinh tố thì mình sẽ xay nhuyễn cái phần này ra luôn nha, để cho nó mịn luôn. Còn nhà nào không có máy xay sinh tố thì mình sẽ cứ khuấy cho thịt đều thôi. Em Linh thì sẽ đem đi xay cho nó thật là mịn đều nha. Đây là phần sốt sau khi mình xay xong nó sẽ như thế này ha. Đậu xanh này mình cũng đã ngâm đủ 6 tiếng và mình cũng sẽ đổ nước đi và để ráo luôn nha. Đậu sau khi mình đã đổ nước đi rồi, bây giờ thì mình sẽ đem đi hấp đậu để mình sên đậu trước khi là mình hấp nếp. Nước bắt đầu sôi rồi thì mình sẽ cho cái phần đậu xanh vào để hấp ha. Sau đó mình sẽ lấy một cái muỗng rồi đảo đều ra. Mọi người có thể sên bằng nước vẫn được ha, nhưng mà em Linh ở đây em Linh sẽ hấp cho nó nhanh. Và mình sẽ đậy nắp lại và hấp. Mình sẽ hấp 20 phút. Sau 20 phút đậu của mình đã được luôn rồi, bây giờ thì mình sẽ tắt bếp nha. Và mình sẽ mở nắp ra. Mình sẽ cho cái đậu này qua một cái nồi chống dính để mình sên. Đây là phần đậu xanh ha, đậu xanh thì mình sẽ nghiền nhuyễn ra. Anh chị em mình có thể dùng chày và cối để giã sẽ nhanh nhuyễn hơn nha. Sau khi đậu xanh nhuyễn rồi thì mình cho vào đây 3 muỗng canh đường, 1/4 muỗng cà phê muối và 100ml nước cốt dừa. Bây giờ thì mình sẽ trộn đều. Sau đó thì mình sẽ bật bếp lên để sên. Mình sẽ mở lửa nhỏ thôi. Mình sên cái này khoảng tầm 15 phút là được nha mọi người. Mình sên mà thấy bột nó không còn dính vào cái phớ này là được. Bây giờ thì mình sẽ tắt bếp và để ra một cái dĩa cho nó thật là nguội nha. Mình mới tạo hình được cho cái xôi gấc của mình nha. Rồi bây giờ thì mình sẽ tắt bếp. Sau khi lấy ra, mình dùng màng bọc lại cho đậu xanh nó không bị khô. Nếp sau khi ngâm đủ thì bây giờ em Linh sẽ chắc hết cái phần nước này ra, nhưng mà không có rửa nếp nữa nha. Mình chỉ chắc nước ra thôi. Đây là phần nếp sau khi mình đã chắc nước ra rồi. Và mình sẽ để cho nó hơi ráo một tí xíu thì mình sẽ đem xôi đi hấp. Bây giờ thì mình sẽ hấp xôi ha. Mình sẽ cho vào đây một cái khăn xôi như thế này để mình hấp xôi. Em Linh sẽ cho nếp vào. Mình cũng sẽ lấy muỗng để cho phần xôi này dàn đều ra. Mình sẽ đâm vài cái lỗ để hơi lên đều, xôi chín đều nha. Mình đậy khăn xôi lại luôn.
Nắp lại, cho vào đây một ít lá dứa để cho xôi của mình nó thơm hơn. Thì mình sẽ bỏ ở dưới cái nồi hấp, mình sẽ cho lá dứa vào đây. Và mình sẽ hấp xôi. Mình hấp 25 phút nha. Mình hấp lửa lớn. Xôi đã được 20 phút rồi. Bây giờ thì em Linh sẽ mở nắp ra. Mình xem thử có xôi bắt đầu mềm chưa ha. Xôi của mình đã bắt đầu mềm rồi, nhưng mà nó chưa ngậm đủ nước thì chưa có được mềm dẻo hẳn. Thì bây giờ mình sẽ cho xôi ra và để rưới cái phần nước trộn xôi. Rồi mình sẽ cho xôi vào thau. Bây giờ thì mình sẽ trộn cái phần sốt này vào xôi. Mình sẽ trộn đều luôn. Khi xôi đã đều hết màu của sốt rồi, bây giờ thì mình sẽ đem xôi vào hấp lại. Mình sẽ cho xôi vào hấp lại 2. Cái gấc hôm nay cực kỳ đỏ luôn á mọi người. Mình sẽ dàn xôi ra. Mình cũng sẽ khoét lỗ ha. Mình sẽ bật bếp hấp lần 2. Để cho xôi của mình nó ngậm đủ nước thì nó sẽ dẻo và thơm ngon. Hấp thêm 20 phút nữa. Xôi đã được 20 phút rồi, bây giờ thì mình sẽ tắt bếp và mở nắp ra xem coi thử là xôi như thế nào nha. Wow, màu đỏ rất là đẹp luôn cả nhà ơi. Đây là xôi của mình sau khi hấp xong ha. Đây, nó đã dẻo như thế này là được nha mọi người. Rồi bây giờ thì mình sẽ cho ra khuôn nha. Có nửa trái gấc thôi nhưng mà xôi của mình nó rất là đỏ và đẹp luôn. Bây giờ thì mình sẽ tạo hình cho xôi. Hình hoa sen thì mình sẽ làm bằng đậu xanh. Đầu tiên thì mình Quét lên đây một tí xíu dầu ăn. cho khuôn không bị dính. Khi đều rồi thì mình sẽ cho vào đây đậu xanh. Mình dàn đều đậu xanh trên mặt hoa sen. Miết nhẹ cho đậu vừa bằng với khuôn. Như thế này là được nha. Thiếu đậu xanh thì mình cứ cho thêm thôi. Mình miết cho đậu xanh nó đều với khuôn là được. Rồi đây, cái khuôn mình sẽ như thế này. Sau đó thì mình sẽ úp cái khuôn này vào đây như thế này. Rồi bây giờ thì mình sẽ cho xôi vào. Mình sẽ dàn xôi ra cho nó đều ha. Rồi sau khi xôi mình đã nén xong rồi, mình sẽ ép cái này vô khuôn như thế này ha, để cho nó bằng phẳng. Mình úp ngược lại cho ra dĩa. Bây giờ thì mình sẽ gỡ cái khuôn này ra từ từ. Đây là cái xôi của mình sau khi mình đã làm xong khuôn. Người Việt có xôi gấc và cũng có xôi đậu. Hẹn mọi người ở video nấu xôi đậu, hay mình còn gọi là cơm nếp đó ạ. Vào lần sau nhé. Cảm ơn mọi người đã xem hết video của em Linh. Hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.